Kính chào tất cả quý vị và các bạn. Những bài học, những triết lý cuộc sống và đặc biệt là những câu nói có ý nghĩa của những người thành đạt là một cái cách để học theo, giúp ích cho cuộc sống của chúng ta. Từ triết gia, rồi doanh nhân, cho đến cả nghệ sĩ và kể cả huấn luyện viên hay là vận động viên thể thao. Những lúc chúng ta bế tắc, những cái lúc này nói thật, gần như chả ai có thể hiểu mình được, chả ai có thể chia sẻ được với mình được, cô đơn lắm. Vậy mà những lời dạy, triết lý này, đôi khi chỉ cần đọc chúng một cái câu nào đó mà nó khớp với cái hoàn cảnh của mình, thì giống như là mình được tham khảo cách suy nghĩ, cách mà những cái người tài năng vượt qua cái hoàn cảnh đó. Chỉ vậy thôi mà chúng ta cảm giác giống như là được tiếp thêm sức mạnh và hóa giải được rất nhiều cái bế tắc trong cuộc sống. Từ tận trái tim của tôi cầu chúc tất cả các bạn cũng sẽ có được cái cảm giác đó sau khi mà nghe xong cái clip này. Tôi đã chọn lọc ra 50 lời dạy cũng như là câu nói ý nghĩa mà tôi rất là tâm đắc để mà chia sẻ với tất cả các bạn. Trong phần 1 hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi đến 20 điều đầu tiên. Hãy bắt đầu nào. 1. Mua một doanh nghiệp tuyệt vời với giá chấp nhận được còn hơn là mua một doanh nghiệp chấp nhận được với giá tuyệt vời. Đến Charlie Munger, cánh tay phải của Warren Buffett, nhấn mạnh vào dầu gội đầu tư giá trị, tập trung vào chất lượng, thay vì chỉ xem xét giá trị. Một doanh nghiệp xuất sắc có thể tiếp tục phát triển và tạo ra giá trị trong thời gian dài, trong khi một doanh nghiệp trung bình, dù mua rẻ, vẫn có nguy cơ không bền vững. Trong đầu tư, đừng chỉ tìm kiếm hàng giảm giá, hãy chọn những doanh nghiệp có nền tảng vững chắc. Mọi người đều có xu hướng muốn làm ít hơn mà ảnh hưởng nhiều hơn. Đến Lý Quang Diệu, người được đưa ra Singapore từ một làng chài nhỏ thành trung tâm tài chính toàn cầu, hiểu rõ tự mãn là kẻ thù của thành công. Khi một cá nhân hay tổ chức bắt đầu thấy mình đang ở đỉnh cao, họ có thể trở nên lười biếng, mất động lực và cuối cùng bị vượt qua bởi những người chăm chỉ hơn. Dù thành công đến đâu, hãy luôn giữ tinh thần cầu tiến và không ngừng cải thiện bản thân. Sự tự mãn có thể giết chết bất kỳ doanh nghiệp hay quốc gia nào. 3. Bản chất con người là yếu đuối. Chúng tôi không có khả năng phấn đấu cho một mục tiêu quá xa, quá lớn. Con người rất dễ bị mất động lực. Mục tiêu lớn cần được chia nhỏ thành từng bước nhỏ hơn, có thể đạt được. Hãy có một tầm nhìn dài hạn, nhưng đừng quên đặt các mục tiêu ngắn hạn để giữ động lực và kiểm soát quá trình phát triển. 4. Người phải chạy hết sức để đứng im một chỗ. Nữ hoàng đỏ trích từ phim Alice ở xứ sở thần tiên. Đây cũng là một cái điều mà tôi lưu tâm rất là làm thế nào để có thể đứng vững mãi ở một cái vị trí tốt để có thể bất biến, ở một cái vị trí mà nhiều người ao ước. Câu trả lời rất đơn giản, phải nỗ lực hết sức. Chỉ có nỗ lực hết sức mới giúp chúng ta giữ được những thành quả của mình. Một khi bạn buông lỏng mọi thứ sẽ tụt dần. Nó giống như là các bạn chạy thi vậy. Nếu bạn không nỗ lực cố gắng tập liên tục thì dù bạn dẫn đầu cả cuộc đua nhưng vẫn sẽ về nhì tại vạch đích. Thành công cũng như vậy, để bạn ngồi yên ở vị trí tốt nhất, ổn nhất, bạn phải cố gắng hết sức, bạn phải nỗ lực hết sức. Bạn sẽ hoàn thành tất cả bất cứ điều gì trong đời nếu bạn không có cảm giác sẽ khen ngợi. Đến Harry Truman, cựu tổng thống Mỹ, Harry Truman nhấn mạnh rằng nếu bạn chỉ làm điều đó để được người khác nhận, bạn sẽ không thể hoàn thành những mục tiêu thực sự quan trọng. Thành công thực sự đến từ động lực nội tại, không phải từ những lời hoa dương của người khác. Hãy làm điều đúng đắn, bất kể người khác có công nhận hay không. Thành công là một cá nhân, không phải là một hành động tìm kiếm sự ngọc dương. 6. Khi ta nhớ về quá khứ thì nó thường là tươi đẹp, và đôi khi nó đẹp do chúng ta huyễn hoặc nó lên. Thực tế thì ngược lại, quá khứ ác hại hơn bây giờ. Đến Hansa Serling, một nhà khoa học dữ liệu, chỉ ra rằng con người có xu hướng lý tưởng hóa quá khứ, khiến chúng ta quên đi những khó khăn thực sự mà mình đã trải qua. Thay vì tiếc quá khứ, hãy tập trung vào hiện tại và tương lai. Xã hội ngày nay, dù có những vấn đề đó, nhưng vẫn tiến bộ hơn rất nhiều so với trước đây. 7. Chi phí phải trả cho sự sai lầm ít hơn so với việc không làm gì cả. Seth Godin. Đây là cái câu mà có lẽ chúng ta sẽ nghe lại một lần nữa. Nếu các bạn muốn làm một điều gì đó nhưng các bạn không làm thì đó luôn luôn là thất bại lớn nhất. Chuyên gia marketing hàng đầu thế giới đó là ông Seth Godin đã đúc kết lại thành một cái câu mà nó xứng đáng nằm trên bất kỳ một cái màn hình nền điện thoại nào của tất cả chúng ta. Chi phí phải trả cho sự sai lầm là ít hơn so với việc không làm gì cả. 8. Bi lớn nhất của đời người là chết vì tâm tưởng, còn cái chết về thể xác chỉ xếp sau trang tử. 9. Một số mảng đầu tư sẽ sinh lời, một số thì không. Điều quan trọng là chúng ta có bài học ghép bề sâu xí. Đây là câu nói của ông chủ công ty Emerson về tầm quan trọng của việc nhìn nhận những thất bại và học điều gì đó liên quan tới thất bại để hướng tới tương lai. 10. Nếu nửa làm nửa chơi hoặc vướng bận chuyện yêu sẽ không đạt được thành của. Đây là câu nói của ca sĩ Đan Trường. Sở dĩ tôi đưa câu này vào trong chương trình này vì tôi muốn tất cả mọi người có cái hiểu đúng về thành công. Tôi muốn tất cả mọi người hiểu rằng thành công không bao giờ đơn giản. Thành công là nỗ lực, thành công là hy sinh, thành công là vất vả. Nên hãy chọn một sự thành công mà các bạn thực sự muốn. Tôi muốn tất cả các bạn hiểu rằng thành công lớn sẽ đòi hỏi sự trả giá rất lớn. Các bạn cần ý thức được điều đó. Tôi cho rằng mọi sự thất vọng lớn nhất trong sự nghiệp, trong cuộc sống của hầu hết mọi người, nó xuất phát từ cái việc bạn không đánh giá đúng cái giá phải trả để đạt được thành công. Và các bạn đã có thể thấy, nói như ca sĩ Đan Trường, tôi phải chấp nhận hy sinh tất cả những gì thuộc về tuổi trẻ. Muốn đi chơi cũng không được, muốn yêu đương bình thường cũng không được, muốn ngồi nhậu ăn vặt vỉa hè với bạn bè cũng không được.
Đó là cái giá của một siêu sao. 11. Hãy yêu lấy sách vì chắc chắn trong đời bạn sẽ gặp một cuốn sách hợp với bạn như thể dành cho bạn, thay đổi cuộc đời bạn mãi mãi. Điều thú vị là bạn sẽ chẳng bao giờ biết cuốn sách đó là cuốn sách nào. Vì vậy hãy kiên trì đọc sách rồi bạn sẽ tìm ra được cuốn sách tuyệt vời đó ra Bân Summer. 12. Đẹp là thoải mái với những gì thuộc về bạn. Đẹp là biết và chấp nhận con người của chính bạn. Ellen DeGeneres. 16. Người có giáo dục làm việc nhiều hơn. Có tri thức và kỹ năng. Theo định nghĩa giáo dục là quá trình khơi gợi tiềm năng của một người làm nảy sinh trong anh ta hay cô ta hiểu biết về tiềm năng của mình, tức là biết bản thân họ và căn cứ trên điều đó mà hành động một cách có trách nhiệm. Điều đó nghĩa là họ chịu trách nhiệm cho bất cứ cái gì họ làm với gia đình, xã hội và đất nước của họ. Người có giáo dục là người biết và hành động. Giáo sư Gan Vũ Nguyên Phong. 13. Người ta có thể lấy đi tất cả trừ một thứ, một quyền tự do cuối cùng của con người. Đó là lựa chọn thái độ trước những hoàn cảnh ập đến, lựa chọn một lối đi. Viktor Frankl. 14. Mục đích tối thượng là dùng ít hơn những gì mình có và cam kết không xài tới những đồng tiền cuối cùng. Sue Orman. Các bạn biết là bà Sue Orman là một trong những chuyên gia hàng đầu thế giới về tài chính cá nhân và tôi đưa cái câu của bà Sue vào cái chương trình này là để các bạn có thể nhớ một cái quy tắc có thể đổi đời các bạn về mặt tiền bạc. Các bạn cứ nghĩ là tài chính là phải cao xa cao siêu. Thật ra trước khi các bạn đi tới những khái niệm, những cái khó khăn cao siêu trong lĩnh vực tài chính thì các bạn cần nắm được những cái điều cốt yếu căn bản và đơn giản như thế này để mà không bao giờ gặp rắc rối về tài chính. Các bạn dáng nhớ, luôn phải dùng ít hơn những gì mình có và cam kết không xài tới những đồng tiền cuối cùng. Đó chính là câu quy tắc số 1 trong quản lý tài chính cá nhân. Nếu các bạn tuân theo tuyệt đối câu quy tắc này các bạn sẽ không bao giờ rơi vào bất kỳ một cái vũng lầy nào liên quan tới tiền bạc. 10 năm, trong cuộc đời dài thì đối thủ duy nhất là chính mình. Mình phải thắng mình trước chứ không phải là thắng những thứ bên ngoài. Hoki Murakami. 16. Cách để bắt đầu đó là dừng việc nói lại và hãy bắt đầu làm. Uông Dicini. 17. Khán giả từng lo lắng khi kỳ nữ kim cương không còn đứng trên sân khấu. Ai sẽ thay bà tỏa sáng? Đến nay mọi người đã có đáp án. Ai cũng có thể thay thế. Nghệ sĩ Kim Cương là một trong những siêu sao. Bà thành công tới mức mà khi mà bà ở cái tuổi có thể gọi là xế chiều của nghề nghiệp thì mọi người lo lắng, mọi người tiếc một ngôi sao lớn như thế này. Chừng nào mới có người thay thế? Vì bà quá giỏi, bà quá chói sáng. Thời điểm đó người ta nghi ngờ là liệu tương lai còn ai có thể làm tốt hơn hay không. Kết quả là sau thời gian không chỉ có một mà còn rất nhiều ngôi sao mới nổi lên cực kỳ xuất sắc và hoàn toàn có thể thay thế những ngôi sao trước đó. Che ra măng mọc luôn luôn đúng. Vì vậy một trong những nguyên lý bất biến của cuộc đời đó là không có điều gì không thể thay đổi. Thay đổi là tất yếu, ai cũng có thể thay thế. 18. Yêu một người không phải vì người đó hoàn hảo mà là khi dù biết họ không hoàn hảo bạn vẫn yêu họ. Goldie Beacon. 19. Việc học chính quy giúp bạn kiếm sống, việc tự học giúp bạn giàu có. Kim Jong. 20. Với tôi, khi đã xác định lập gia đình thì mình cũng như bao người phụ nữ khác, tôi chưa bao giờ đặt tâm thế mình là một người nghệ sĩ. Khi làm vợ, làm mẹ, ở ngoài có thể lệ thủy nổi tiếng đình đám nhưng khi bước vào thềm nhà thì tôi bỏ hết những điều đó sau gót chân tôi. Nghĩa vợ chồng trong cuộc hôn nhân như một tổ chim. Trong đó, người vợ phải biết vun vén, có trách nhiệm chăm lo gia đình thì cái tổ ấm ấy mới được lâu dài. Nghệ sĩ ưu tú Lệ Thủy từ một huyền thoại khác của nghệ thuật cải lương Việt Nam, và kể cả bạn có yêu thích bộ môn nghệ thuật này hay không thì triết lý của nghệ sĩ ưu tú Lệ Thủy vẫn là điều gì đó rất sâu sắc để chúng ta có thể học mỗi ngày. Bạn có thể làm giám đốc, bạn có thể là một người mà cả triệu người ngưỡng mộ, bạn có thể là ai đó ở ngoài kia, nhưng hãy nhớ một khi bạn bước chân vào ngôi nhà của mình, đặt cái bước chân đầu tiên vào đền, ghi bao giờ quên vai trò của bạn. Về với gia đình, bạn không còn là một ngôi sao nữa, hãy gỡ cái lớp áo đó ra đi. Hãy là một người vợ, một người chồng, một người con, một người chân thành trong gia đình, và đó chính là công thức của một gia đình hạnh phúc. Đừng lẫn lộn giữa vai trò xã hội và vai trò trong tổ ấm. Trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe trọn vẹn chương trình ngày hôm nay. Hãy comment cho chúng tôi biết nếu các bạn muốn chúng tôi làm thêm những nội dung tương tự. Chúc các bạn sức khỏe, thành công và nhiều bình an. Ở ngay bên dưới cái video này đó các bạn sẽ thấy có hai cái nút là nút lưu lại và nút tải về để nghe khi không có mạng. Các bạn nhớ tải về để mà có thể dễ dàng hơn trong cái việc tìm và nghe cái video này trong những lần sau các bạn nha. Tôi hy vọng và rất mong tất cả các bạn sẽ thu lại nhiều sự thông thái, nhiều sức mạnh, nhiều niềm tin và cả những niềm vui, những động lực to lớn sau khi mà nghe xong những lời dạy ý nghĩa.